welcome back to Misamisu Channel. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu cô giáo núi rừng. Có bao giờ mà bạn nhận được những cái bức thư tỏ tình của một ai đó mà bạn không biết là anh ấy đang viết gì trong thư không nhỉ? Trong video ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ đến bạn những câu tỏ tình hết sức là kinh điển, hết sức là cảm động nhưng cũng rất là đơn giản bằng tiếng Anh thôi. Bạn hãy theo dõi video này cùng mình và xem là những câu tỏ tình ấy là gì nha. Mình vừa mới nhận được rất là nhiều những cái lá thư tỏ tình. Mình sẽ đọc từng bước và mình giải thích bằng nghĩa tiếng Việt cho các bạn nha. Bức thư đầu tiên. You mean so much to me. Em có ý nghĩa hết sức là quan trọng đối với anh. You mean so much to me. Bức thư số 2. You are my everything. Em là tất cả của anh. You are my everything. Bức thư tiếp theo. I love you from the bottom of my heart. Anh yêu em từ tận đáy lòng. I love you from the bottom of my heart. Từ tận đáy lòng. From the bottom of my heart. I'm head over heels for you. Anh trao đảo vì em mất rồi. I'm head over heels for you. Head là cái đầu ha, và heels là gót chân. Head over heels có nghĩa là trao đảo. I'm head over heels for you là anh trao đảo vì em mất rồi. Let's see. Wow, I'm yours. Em thuộc về anh. Anh thuộc về em. I'm yours. Mấy rồi ta? 1, 2, 3, 4, 5. 5 rồi nha. Nào, câu tỏ tình thứ 6. I've totally fallen for you. Anh đã hoàn toàn gục ngã vì em rồi. I've totally fallen for you. Fall for you có nghĩa là gục ngã vì em. Và anh đã hoàn toàn gục ngã vì em sẽ là I've totally fallen for you. Tiếp theo, number 7. I want to travel the world with you. Anh muốn cùng em đi khắp thế gian. I want to travel the world with you. Đi khắp thế gian sẽ là travel the world. I want to travel the world with you. Anh muốn cùng em đi khắp thế gian. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 câu rồi mấy bạn. Câu thứ 8. 8. I do love you at the first sight. Anh đã yêu em từ cái nhìn đầu tiên. Love at first sight có nghĩa là tình yêu sét đánh. Và I love you at the first sight có nghĩa là anh đã yêu em từ cái nhìn đầu tiên. Và ở đây anh ấy muốn nhấn mạnh là mới có gặp qua một lần thôi anh ấy đã yêu bạn rồi. Thì anh ấy sẽ nhấn mạnh là I do love you at the first sight. Number 9. There is no other but you. Không ai khác ngoại trừ em. There is no other but you. Number 10.
13. Ting, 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 ting. My heart calls out for you. Tim anh chỉ gọi tên em mà thôi. My heart calls out for you. Trái tim anh chỉ gọi tên em mà thôi. My heart calls out for you. Next. Wow. We were born for each other. Chúng ta sinh ra là để dành cho nhau. We were born for each other. Chúng ta sinh ra là đã thuộc về nhau. We were born for each other. Rất là lãng mạn, rất là lãng mạn. I've got some more. Còn nhiều lắm nè mấy bạn. Tiếp tục đọc nha. Every time I see you, you leave me breathless. Breathless là không thở được. Tuy nhiên khi mà mình dịch nó ra một cách rất là lãng mạn thì đó sẽ là thổn thức. Breathless là thổn thức. Every time I see you, you leave me breathless. Có nghĩa là mỗi lần chạm mắt nhau, em thổn thức biết bao. Every time I see you, you leave me breathless. Mỗi lần chạm vào mắt nhau, em thổn thức biết bao. What's next? Gì nữa đây? Wow, you complete me. You complete me. Anh đã làm cho em trở nên hoàn hảo. You complete me. Many more. Câu thứ mấy rồi ta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14. Lời tỏ tình thứ 14. 14. I'm totally into you. Anh mê em tít cả mắt rồi này. I'm totally into you. I'm totally into you. Anh mê em tít cả mắt. Bạn cũng có thể nói đơn giản là I'm into you thôi, là anh mê em mất rồi. Nhưng mà ở đây I'm totally into you là mê tít cả mắt các bạn nha. I'm totally into you. Number 15. Câu tỏ tình thứ 15. Wow. With you is the first time I know what love is. Lần đầu tiên anh biết được cảm giác của tình yêu, nhưng chỉ riêng với em mà thôi. With you is the first time I know what love is. Number 16. Will you be my girlfriend? Wow, tỏ tình trực tiếp luôn mấy bạn, sổ sàng luôn. Will you be my girlfriend? Làm bạn gái anh nha. 17. Câu tỏ tình thứ 17. Em có biết anh đã bao ngày mất ăn mất ngủ vì em rồi không? Do you know how many nights I'm sleepless without you? Do you know how many nights I'm sleepless without you? Em có biết đã bao ngày anh mất ngủ vì em rồi không? You know how many nights I'm sleepless without you? 18. Câu tỏ tình thứ 18. Từ khi gặp em anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Wow. Since I met you, I've been dreaming of our house and our children. Từ khi gặp em, anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Since I met you, I've been dreaming of our house and our children.
Last one, câu tỏ tình cuối cùng, câu tỏ tình thứ 19, number 19. Em thân mến, nhà anh mặt phố, bố anh làm quan to, làm bạn gái anh nhé. Nhà anh mặt phố, bố anh làm quan to, làm bạn gái anh nhé. My dear, I have a city house. My dad is a big boss, so be my girlfriend. Như vậy là chúng ta đã đọc xong 19 câu tỏ tình hết sức là lãng mạn, hết sức là cảm động và cũng rất là đơn giản dễ nhớ. Bạn có biết câu tỏ tình nào nữa không? Comment xuống bên dưới để cho mình đủ bộ 20 câu tỏ tình nha. Như vậy là các bạn đã biết được 19 lời tỏ tình rất là ấn tượng, rất là cảm động và cũng hết sức đơn giản. Lần tới nếu bạn muốn tỏ tình với một ai đó mà bạn ngại không muốn nói bằng tiếng Việt thì bạn có thể viết tiếng Anh cho người ấy hiểu nha. Cũng như các bạn gái khi mà được bạn trai người nước ngoài tỏ tình thì đây chính là những cái câu tỏ tình hết sức là cảm động, hết sức là ý nghĩa. Mình xin ngừng video của mình tại đây và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của mình. Những video tiếp theo mình sẽ chia... và bạn nhớ đừng quên đăng ký, subscribe kênh Misamisu cô giáo núi rừng để nhận được những bài học tiếng Anh bổ ích, những cấu trúc câu giao tiếp thường ngày cũng như những từ vựng đơn giản các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại.